Buổi sáng hôm ấy, bầu trời trong xanh lạ thường, những tia nắng đầu ngày nhẹ nhàng phủ xuống khắp kinh thành. Thái tử bất ngờ nảy sinh ý muốn ra ngoài dạo chơi. Đó là một mong muốn rất bình thường, nhưng đối với vua Tịnh Phạn, đó lại là điều khiến ông lo lắng. Bởi suốt nhiều năm qua, ông đã cố gắng xây dựng quanh con trai mình một thế giới hoàn hảo, một thế giới không có khổ đau, không có nước mắt, không có bất kỳ điều gì có thể làm lung lay cuộc sống mà ông đã dày công sắp đặt. Ngay khi nhận được tin, nhà vua lập tức ra lệnh, tất cả các con đường thái tử đi qua phải được dọn dẹp sạch sẽ, người già yếu phải tránh mặt, người bệnh phải ở trong nhà, những cảnh tượng đau buồn không được xuất hiện, mọi thứ phải thật đẹp, thật vui vẻ, thật hoàn hảo. Nhưng có những điều không nằm trong sự sắp đặt của con người, dù quyền lực lớn đến đâu cũng không thể ngăn được sự thật của cuộc đời. Chiếc xe ngựa chậm rãi lăn bánh, thái tử ngồi trên xe, bên cạnh là Sa Nặc, người đánh xe trung thành. Đôi mắt ngài chăm chú nhìn ngắm cuộc sống bên ngoài. Mọi thứ đều mới lạ, bởi đây là một trong những lần hiếm hoi ngài được bước ra khỏi những bức tường cung điện. Đang đi, bỗng phía trước xuất hiện một người đàn ông, tóc bạc trắng, lưng còng xuống, da nhăn nheo, bước chân run rẩy, mỗi bước đi dường như đều rất khó khăn. Thái tử chưa từng nhìn thấy hình ảnh như vậy, ngài kinh ngạc, ánh mắt không rời khỏi người đàn ông ấy, rồi quay sang hỏi Sa Nặc: "Người kia bị làm sao vậy?" Sa Nặc thoáng bối rối, ông biết đây chính là điều mà nhà vua luôn muốn che giấu, nhưng ông cũng không thể nói dối. Sau một lúc ngập ngừng, ông đáp: "Thưa thái tử, đó là một người già." "Già?" Thái tử nhắc lại, dường như đây là lần đầu tiên ngài nghe đến khái niệm ấy. Sa Nặc khẽ gật đầu. Con người khi tuổi tác tăng lên, thân thể sẽ suy yếu, mái tóc sẽ bạc, lưng sẽ còng, sức lực sẽ dần mất đi. Thái tử im lặng rất lâu, rồi hỏi tiếp: "Chỉ mình ông ấy như vậy thôi sao?" Sa Nặc cúi đầu. "Không, thưa thái tử, ai rồi cũng sẽ già." Câu trả lời ấy như một tiếng sét giữa bầu trời quang đãng. Ai rồi cũng sẽ già? Thái tử nhìn xuống đôi bàn tay mình, nhìn những người trẻ tuổi đang đi lại trên đường, nhìn những khuôn mặt đầy sức sống. Trong đầu ngài xuất hiện một suy nghĩ chưa từng có. Một ngày nào đó, tất cả họ sẽ già đi. Một ngày nào đó, chính mình cũng sẽ già đi. Vậy tuổi trẻ mà con người đang tự hào, rốt cuộc có thể giữ được bao lâu? Chiếc xe tiếp tục lăn bánh, nhưng lòng thái tử đã không còn như trước. Một câu hỏi âm thầm xuất hiện. Nếu tuổi trẻ rồi cũng mất đi, thì điều gì mới thật sự bền vững? Nhiều ngày sau, thái tử lại sinh ra ngoài. Vua Tịnh Phạn tiếp tục chuẩn bị mọi thứ kỹ lưỡng. Ông tin rằng lần trước chỉ là một sự cố. Nhưng cuộc đời vẫn tiếp tục dạy cho thái tử những bài học mà không ai có thể ngăn cản. Lần này, trên đường đi, ngài nhìn thấy một người đang nằm bên vệ đường, khuôn mặt tái nhợt, thân thể co quắp, tiếng rên đau đớn phát ra từng hồi. Thái tử chưa từng thấy cảnh tượng ấy, ngài lập tức hỏi: "Người đó đang gặp chuyện gì?" Sa Nặc đáp: "Người ấy đang bệnh." "Bệnh?" "Dạ, khi cơ thể mất cân bằng, con người sẽ đau đớn. Có người bệnh nhẹ, có người bệnh nặng, có người phải chịu đau đớn suốt nhiều năm." Thái tử nhìn người bệnh thật lâu, trong lòng dâng lên một cảm giác xót xa. Rồi ngài hỏi một câu khiến Sa Nặc không biết phải trả lời thế nào cho nhẹ nhàng hơn. "Ta có thể bị bệnh không?" Sa Nặc khẽ cúi đầu. "Dạ có." "Công chúa Gia Du Đà La có thể bị bệnh không?" "Dạ có." "Vua cha cũng vậy sao?" "Dạ." Ai sống trên đời này đều không thể tránh khỏi bệnh tật. Một lần nữa, thái tử chìm vào suy tư. Ngài bắt đầu nhận ra, hóa ra cuộc sống không chỉ có niềm vui, không chỉ có những tiếng cười trong cung điện, mà còn có những nỗi đau mà trước giờ mình chưa từng biết tới. Và rồi, điều làm rung chuyển tâm hồn ngài nhất vẫn còn ở phía trước. Trong lần ra ngoài tiếp theo, chiếc xe ngựa đi ngang qua một đám đông.
tiếng khóc vang lên khắp nơi, không khí nặng nề đến lạ. Nhiều người đang khiêng một chiếc cáng, trên đó là một người nằm bất động, không cử động, không nói chuyện, không còn hơi thở. Thái tử nhìn chăm chú rồi hỏi: "Người kia đang ngủ sao?" Sa Nặc lặng người. Ông biết khoảnh khắc mà nhà vua lo sợ nhất đã đến. Sau vài giây im lặng, ông khẽ đáp: "Không, thưa thái tử, người ấy đã chết." "Chết? Là sao?" Sa Nặc hít một hơi thật sâu rồi nói: "Khi cái chết đến, con người phải rời bỏ cuộc đời này, không còn gặp lại người thân, không còn nói cười, không còn mang theo bất cứ thứ gì." Thái tử chết lặng. "Và ai cũng phải chết sao?" "Dạ." Ngắn gọn, nhưng đủ khiến cả thế giới trong lòng thái tử rung chuyển. Già, bệnh, chết. Ba sự thật ấy lần lượt hiện ra, như ba cánh cửa mở tung trước mắt ngài. Bỗng nhiên, những cung điện nguy nga trở nên nhỏ bé, những cuộc vui trở nên mong manh, những vinh hoa phú quý trở nên tạm bợ. Nếu tất cả rồi cũng già, nếu tất cả rồi cũng bệnh, nếu tất cả rồi cũng chết, vậy con người đang sống vì điều gì? Đang tranh giành vì điều gì? Đang khổ đau vì điều gì? Đó là những câu hỏi không ngừng vang lên trong tâm trí thái tử. Và rồi, trong lần ra ngoài cuối cùng, ngài gặp một con người đặc biệt. Một cuộc gặp gỡ sẽ thay đổi toàn bộ cuộc đời mình. Sau lần thứ 3 bước ra ngoài thành, thái tử đã không còn là con người của những ngày trước đó nữa. Hình ảnh ông lão lưng còng, người bệnh đau đớn và người đã chết nằm bất động cứ liên tục hiện lên trong tâm trí ngài. Ngày cũng như đêm, không lúc nào biến mất. Những tiếng nhạc trong cung điện vẫn vang lên, những điệu múa vẫn tiếp diễn, những bữa tiệc vẫn được tổ chức, nhưng tất cả dường như đã không còn chạm tới trái tim thái tử. Có những đêm, ngài thức rất khuya, lặng lẽ nhìn ánh trăng ngoài cửa sổ, trong lòng ngổn ngang những câu hỏi. Tại sao con người sinh ra nếu cuối cùng vẫn phải chết? Tại sao ai cũng phải chịu già nua và bệnh tật? Tại sao không ai có thể tránh khỏi quy luật ấy? Nếu cuộc đời chỉ là một hành trình đi từ sinh ra, rồi già đi, rồi mất đi, thì ý nghĩa thật sự của cuộc sống là gì? Càng suy nghĩ, ngài càng cảm thấy những vinh hoa trước mắt trở nên mong manh, giống như sương mai dưới ánh mặt trời. Tưởng là có thật, nhưng chỉ một lát sau đã tan biến. Rồi một ngày, thái tử lại sinh ra ngoài. Chiếc xe ngựa chậm rãi đi qua những con đường quen thuộc, nhưng lần này điều đang chờ đợi phía trước hoàn toàn khác. Ở bên đường, thái tử nhìn thấy một người đàn ông. Ông mặc chiếc áo đơn sơ, không có vàng bạc, không có người hầu, không có quyền lực. Nhưng điều kỳ lạ là gương mặt ông vô cùng thanh thản, không lo âu, không sợ hãi, không vội vã. Ánh mắt bình yên như mặt hồ trong buổi sớm, bước chân nhẹ nhàng như đang mang theo một thế giới khác. Thái tử chăm chú quan sát, một cảm giác kỳ lạ xuất hiện trong lòng. Đó là lần đầu tiên sau nhiều tháng suy tư, ngài nhìn thấy một con người thật sự bình an. Ngài quay sang Sa Nặc. Người kia là ai? Sa Nặc đáp. Thưa thái tử, đó là một vị sa môn. Sa môn là gì? Là người đã rời bỏ cuộc sống thế tục, từ bỏ danh lợi, từ bỏ sự tranh giành, dành cuộc đời để tìm kiếm chân lý và con đường giải thoát. Thái tử im lặng, ánh mắt vẫn dõi theo bóng dáng vị sa môn đang khuất dần nơi cuối đường. Lần đầu tiên trong tâm ngài xuất hiện một tia sáng. Nếu già, bệnh và chết là điều không ai tránh khỏi, thì có lẽ phải tồn tại một con đường nào đó giúp con người vượt qua nỗi sợ hãi ấy. Có lẽ vị sa môn kia đang đi tìm con đường ấy. Có lẽ đó cũng chính là con đường mà trái tim ngài luôn kiếm tìm. Từ ngày hôm đó, ý nghĩ xuất gia bắt đầu xuất hiện. Ban đầu chỉ là một tia sáng nhỏ, nhưng theo thời gian,
tia sáng ấy ngày càng lớn. Thái tử bắt đầu hiểu rằng điều mình cần không phải là thêm quyền lực, không phải thêm tiền bạc, không phải thêm những thú vui mới. Điều mình cần là một câu trả lời cho nỗi khổ của con người. Nhưng lúc ấy, cuộc đời lại mang đến cho Ngài một sự kiện đặc biệt. Công chúa Dayu Đà La hạ sinh một người con trai. Tin vui nhanh chóng lan khắp hoàng cung, ai nấy đều hân hoan. Vua Tịnh Phạn vui mừng khôn xiết. Ông tin rằng sự xuất hiện của đứa trẻ sẽ giữ chân thái tử, sẽ khiến Ngài gắn bó hơn với cuộc sống gia đình. Khi nghe tin mình có con trai, thái tử cũng vô cùng xúc động. Ngài yêu thương đứa trẻ, yêu thương người vợ hiền của mình. Nhưng đồng thời, trong lòng Ngài lại xuất hiện một cảm xúc rất khó diễn tả. Ngài hiểu rằng con trai mình rồi cũng sẽ lớn lên, rồi cũng già đi, rồi cũng phải đối mặt với bệnh tật, và rồi một ngày nào đó cũng phải đối diện với cái chết. Đứa trẻ ấy không chỉ là niềm vui, mà còn nhắc Ngài nhớ đến vòng luân chuyển bất tận của kiếp người. Người ta kể rằng, khi nghe tin con trai chào đời, thái tử đã thốt lên một câu: một sợi dây ràng buộc đã xuất hiện. Không phải vì Ngài không yêu con, mà bởi Ngài hiểu tình thương luôn đi cùng sự lưu luyến, mà sự lưu luyến lại là nguyên nhân khiến con người đau khổ khi chia ly. Nhiều năm sau, Đức Phật từng dạy: yêu thương không sai, nhưng chấp giữ mới là nguồn gốc của khổ đau. Càng yêu một điều gì đó, ta càng sợ mất nó. Càng muốn giữ mãi một điều gì đó, ta càng bất an. Và thái tử đang bắt đầu nhìn thấy sự thật ấy. Một đêm nọ, khi cả hoàng cung đã chìm trong giấc ngủ, trăng sáng, gió nhẹ, mọi thứ đều yên tĩnh, thái tử bước đi giữa những hành lang quen thuộc. Những vũ nữ sau cuộc vui đã ngủ quên, những tiếng nhạc đã ngừng, những ánh đèn dần lụi tắt. Khung cảnh ấy khiến Ngài bỗng nhận ra một điều: những thứ từng làm người ta say mê đến vậy, khi không còn ánh đèn và âm nhạc, lại trở nên vô cùng mong manh. Giống như cuộc đời, giống như tuổi trẻ, giống như mọi vinh hoa phú quý, không có gì tồn tại mãi mãi. Ngài lặng lẽ bước vào phòng. Công chúa Dayu Đà La đang ngủ bên cạnh đứa con thơ. Ánh trăng chiếu nhẹ lên khuôn mặt bình yên của hai mẹ con. Thái tử đứng lặng rất lâu. Đó có lẽ là khoảnh khắc khó khăn nhất trong cuộc đời Ngài, bởi trước mặt là những người Ngài yêu thương nhất, phía sau là cả một vương quốc đang chờ đợi Ngài kế vị. Còn phía trước là một con đường hoàn toàn chưa biết, một con đường cô độc, một con đường đầy gian khổ, nhưng cũng là con đường duy nhất có thể giúp Ngài tìm ra chân lý. Sau cùng, thái tử quay người bước đi, không phải vì hết yêu thương, mà bởi tình thương của Ngài lúc ấy đã vượt khỏi phạm vi của một gia đình. Ngài muốn tìm ra con đường giúp tất cả mọi người thoát khỏi khổ đau. Và chính trong đêm tĩnh lặng ấy, một cuộc ra đi vĩ đại nhất trong lịch sử nhân loại đã bắt đầu. Một cuộc ra đi sẽ đưa vị thái tử sống giữa cung vàng điện ngọc trở thành bậc giác ngộ của muôn đời sau. Sa Nặc dắt ngựa Kiền Trắc đứng đợi bên ngoài thành. Kiền Trắc là người bạn trung thành đã đồng hành cùng thái tử suốt nhiều năm. Dường như con ngựa cũng cảm nhận được điều gì đó. Nó đứng rất yên, ánh mắt buồn buồn nhìn chủ nhân. Không ai nói lời nào. Đôi khi, những cuộc chia ly lớn nhất đời người không cần đến ngôn từ. Thái tử nhẹ nhàng leo lên lưng ngựa. Cánh cổng hoàng cung từ từ lùi lại phía sau. Những tòa cung điện nguy nga, những khu vườn lộng lẫy, những giấc mơ mà bao người theo đuổi, tất cả dần khuất xa trong màn đêm. Một hành trình mới bắt đầu. Một hành trình không có vàng bạc, không có quyền lực, không có những người hầu cận. Chỉ có một trái tim đầy khát vọng đi tìm sự thật. Đi được một quãng đường rất xa, thái tử dừng lại bên bờ sông. Ngài nhìn dòng nước lặng lẽ trôi,
rồi đưa mắt nhìn lại phương trời nơi kinh thành đang chìm trong bóng tối. Có lẽ đó là lần cuối cùng Ngài nhìn về cuộc sống cũ của mình. Sau một hồi im lặng, thái tử rút thanh gươm bên người. Ngài cắt bỏ mái tóc vốn là biểu tượng của địa vị hoàng gia. Từng lọn tóc rơi xuống đất. Cùng lúc ấy, một cuộc đời mới bắt đầu. Từ một vị thái tử, Ngài trở thành một người tu hành không nhà. Từ người có tất cả, Ngài trở thành người không còn gì trong tay. Nhưng đôi khi, chỉ khi buông xuống những thứ bên ngoài, con người mới có thể nhìn sâu vào bên trong chính mình.